Chào quý vị và các bạn, đây là chiếc máy cắt cỏ Husqvarna 236R. Các bạn đã biết đến cái thương hiệu Husqvarna, nó là một cái thương hiệu rất là mạnh của Thụy Điển. Nó nổi tiếng với các cái dòng máy cưa xích 365, 353, rồi 143, rồi là 435, 135, rất là nhiều model máy cưa xích khác nhau, với công suất khác nhau. Husqvarna thì nó là một cái thương hiệu rất là mạnh về tất cả các dòng động cơ 2 kỳ, máy công cụ và máy cắt cỏ. Hiện nay nó đang làm mưa làm gió. Với cắt cỏ của Husqvarna thì nó có 3 model: 226, 236 và 143. Và đây là mã 236, dòng máy công suất tầm trung của Husqvarna. Các bạn có thể thấy thiết kế của nó thì rất là đẹp. Chiếc này chúng tôi đã lắp lên cho khách. Các bạn thấy lọc gió này là lọc gió kép. Phần chế của nó là chế Wapro. Các bạn có thể thấy chế Wapro của chúng tôi sẽ soi cho các bạn coi. Đây, chế Wapro. Ok. Temhu 236. Hiện nay cái dòng máy cắt cỏ bị nhái nhiều nhất trên thị trường đó là máy cắt cỏ Honda và máy cắt cỏ Husqvarna. Hai dòng máy này bị nhái nhiều một cách kinh khủng. Nên các bạn tuyệt đối lưu ý khi mua hàng thì nên tìm hiểu rõ thông tin, và tốt nhất nếu các bạn muốn mua hàng chính hãng, không bị gọi vào rơi vào trường hợp tiền mất tật mang, các bạn nên chọn những cái đơn vị uy tín, có thâm niên trong nghề để các bạn có thể tin tưởng và mua hàng. Vì đối với những cái đơn vị uy tín thì họ không bao giờ làm bán hàng giả hàng nhái, vì đổi lấy danh dự của họ xây dựng rất là bao nhiêu năm nay rồi, thì 1-2 triệu thì nó không phải là nó quá lớn. Nên các bạn nên chọn những đơn vị uy tín. Còn nếu chúng tôi có thể đưa cho các bạn một số cái dẫn chứng để các bạn có thể phân biệt được, nhưng nếu mà người ta muốn làm giả hàng nhái thì các bạn vẫn sẽ không thể phân biệt được, thì họ sẽ thay đổi những cái chi tiết đấy, nên là rất là khó các bạn nhé. Ok, đây là chiếc Husqvarna 236 hàng chính hãng. Đây là phần tay cầm của Hu thì bao giờ nó cũng giống tay cầm cưa. Hãm và vòng ga, công tắc. Đây là chốt hãm, cữ. Cái máy 236 này thì nó được tặng theo một cái mâm cước. Máy 143 thì không có mâm cước. Hàng này là hàng Husqvarna sản xuất tại Trung Quốc các bạn nhé. Chiếc này là hàng chính hãng Husqvarna sản xuất tại Trung Quốc, made in PRC. Hàng Husqvarna nhưng mà hàng chính hãng nhưng mà nó sản xuất tại Trung Quốc. Nhưng mà tuy sản xuất tại Trung Quốc nhưng mà cái khả năng vận hành của nó rất là ok, rất là ổn định. Các bạn hoàn toàn có thể yên tâm được. Còn nếu mà chiếc máy này mà sản xuất tại Thụy Điển thì không có giá như trên thị trường hiện nay đâu, vì là cái chi phí nhập khẩu rồi là vận chuyển nó sẽ cao hơn rất là nhiều. Ok, hôm nay chúng tôi sẽ thử nổ cho các bạn thấy được khả năng vận hành rất là ổn định của chiếc máy này. 236 và 143 thì hình thức là giống nhau đến 90%, 9% luôn. Nó khác nhau về hơi thôi, về công suất thôi. 236, 143 rất là khỏe. Chiếc 143 nòng nó rơi tầm 4mm, không 4mm. Và chúng tôi sẽ nổ thử cho các bạn coi. Đây là chiếc máy chúng tôi đã lắp hoàn chỉnh rồi và lắp theo một cái mông cước. Máy này thì cái đời này là đời cao này, đời trước chỉ là lọc gió đơn, cái phần lọc gió này, phần boe này lọc gió đơn. Bây giờ đổi thành lọc gió kép rồi. Hàng cái mã 226 sản xuất tại Nhật các bạn nhé. 236, 143 sản xuất tại Trung Quốc. Nhiều người thắc mắc sao lại hàng Trung Quốc, nó sản xuất tại Trung Quốc thì nó là hàng Trung Quốc sao? Cái điều mà chúng ta quan tâm nó vẫn là hàng chính hãng các bạn ạ. Đấy, nổ rồi, rất là nhạy nổ. Nhưng mà những dòng này thì không có giới thiệu nhiều các bạn ạ, vì chất lượng của nó rất là ổn định rồi, bao nhiêu năm nay rồi. Ơi, phát thử ít cỏ lên kia. Đây, chúng ta sẽ thử.
Đánh sạch đi, nghiêng nghiêng đánh sạch đất luôn, đánh sạch cỏ luôn. Rồi ok. Các bạn thấy chưa? Đánh sạch luôn, sạch banh luôn. Rất là sạch. Việc chúng ta sử dụng cước phát này rất là an toàn, cực kỳ an toàn luôn. Ga lên tí khỏe, cực bốc. Ga mạnh hết cho đi. Rồi. Này hàng 143R các bạn. Hàng 236. Đây là địa chỉ của chúng tôi, địa điểm chúng tôi. Các bạn thấy những cái video, cái kênh YouTube của Bình Sơn có ý nghĩa hoặc là có thể giúp được các bạn cái gì đó thì các bạn vui lòng like và subscribe cho Điện Máy Bình Sơn. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.